Ở nước ta có nhiều tỉnh nuôi cua, song số lượng và chất lượng không bằng cua Cà Mau. Với diện tích thả nuôi hàng năm trên 250.000 hecta, sản lượng thu hoạch ước 25.000 tấn. Không những làm thực phẩm phục vụ bữa ăn trong gia đình, mà con cua còn mang lại giá trị trên 10.000 tỷ đồng mỗi năm, góp phần tăng thu nhập đáng kể cho người dân. À, cua phải nuôi theo kiểm soát của của hợp tác xã có nghĩa là thả con giống và phải sống trong môi trường tự nhiên và cho ăn thức ăn tự nhiên thì khi đến đến 5 đến 6 tháng thì cua đạt trọng lượng thì mình sẽ sẽ đánh bắt hiện tại cua thương phẩm của mình một năm thì tiêu thụ khoảng 1 tấn đến 1 tấn rưỡi gia đình tôi cũng là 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 một cái cơ sở cũng giàu thì tôi nghiêng về cái vấn đề là làm tốt cái cái cái, cái khâu là cái cái, cái cái chất lượng giống có nghĩa là cái đầu vô của khi mà mình nuôi lên á nuôi lớn lên thì nó nó sẽ tạo thành cái con cua thương phẩm nó nó, nó cua cua ngon đó chất lượng cua thương phẩm tốt và số lượng nhiều nên đã làm nên thương hiệu thế mạnh của cua cà mau Xong để phát huy hơn nữa và không chỉ dừng lại ở thị trường trong nước ngành nông nghiệp cà mau đang triển khai các mô hình nuôi hiệu quả hơn và hướng dẫn người dân về phát triển nuôi cua bền vững trước tiên là người nuôi cua cũng phải thực hiện đúng các cái khuyến cáo các cái quy trình nuôi của ngành chức năng đặc biệt là của ngành nông nghiệp đồng thời các cái người nuôi, các cái cơ sở nuôi, thu mua và chế biến cũng phải thực hiện theo cái liên kết chuỗi, phải chi xuất được cái nguồn gốc cua cà mau như thế thì nó mới phát triển bền vững và gia tăng cái giá trị cho con, con cua cà mau. Cua biển là một trong những mặt hàng nông nghiệp chủ lực của tỉnh cà mau và nổi tiếng khắp cả nước. Cua là loại thực phẩm dinh dưỡng, chế biến được nhiều loại thực phẩm mà người tiêu dùng ưa chuộng, giá trị kinh tế cao, có thị trường tiêu thụ trong nước và thế giới do đó tỉnh cà mau hiện đang triển khai nhiều giải pháp phát triển thương hiệu nhằm giúp ngành nuôi thủy sản ổn định